Giữa biển lửa kinh hoàng, người anh hùng cưỡi ngựa sát xuyên qua quân địch, mang sức mạnh của một vị thần sấm. Sấm sét, gươm lửa hòa làm một, giống lao thẳng vào biển quân thù, mang theo vận mệnh của cả dân tộc. Chỉ một nhát gươm, thiện binh vạn mã trao đảo, sức mạnh của thần hóa hiện giữa nhân gian. Truyền thuyết thánh giống. Nhưng để hiểu được sức mạnh ấy, ta phải quay lại thuở ban đầu, giữa cánh đồng văn lang mênh mông, bản lãng khói sương, nơi một đứa trẻ ra đời trong điều kỳ diệu. Giữa làng quê yên bình ấy, có một người mẹ già sống đơn côi, hiền hậu như đất, cần mẫn như dòng sông quê. Một buổi sớm tinh mơ, giữa nương cà còn đẫm sương, bà nhìn thấy dấu chân kỳ lạ tỏa sáng giữa đồng. Khi bàn chân bà chạm vào dấu lạ, ánh sáng nhiệm màu lan tỏa quanh thân, gió mang hơi ấm của điềm lành. Từ ngày ấy, bà thấy trong lòng dân tràn niềm tin mới, như có sinh linh kỳ diệu đang lớn dần. Mỗi sớm mai, bà nghe trong gió thoảng, có tiếng thì thầm của đất trời đang gọi tên một điều thiên. Thời gian lặng lẽ trôi, bốn mùa nối nhau như dòng sông tuổi đời. Rồi một sáng, tiếng khóc trẻ thơ vang lên giữa ngôi nhà nhỏ. Bà ôm con trong hạnh phúc ngập tràn. Bà đặt tên con là Giống, để chó mãi hát bên đồng. Mỗi hạt lúa, mỗi dòng sông đều nhớ tên con, đứa trẻ của đất trời. Đứa bé lớn lên từng ngày, lạ thay chẳng nói một lời, chỉ nhìn ánh sáng bằng đôi mắt sâu thẳm, như đang nghe điều gì từ đất trời. Ngôi làng nhỏ vẫn yên ả trôi qua, tiếng cười vang khắp ngõ. Chỉ riêng cậu bé ấy lặng lẽ như bóng cây ven đường. Đêm xuống, chỉ còn tiếng củi cháy và hơi thở khẽ của đứa con, nỗi lo xen niềm hy vọng trong đôi mắt người mẹ. Rồi một ngày, tin dữ lan về giặc Ân kéo đến biên cương. Gió giấy loạn, lòng người hoang mang. Trong cung điện rợp vàng son, vua Hùng trăn trở ai sẽ đứng lên cứu nước giữa cơn binh lửa. Theo lệnh vua Hùng, sứ giả cưỡi ngựa lao đi, mang theo hy vọng cuối cùng của triều đình. Qua bao dặm đường, ngựa sứ giả cũng đến một ngôi làng nhỏ bình yên, nơi câu chuyện định mệnh bắt đầu. Trong căn nhà nhỏ, đứa bé im lặng bỗng quay đầu nhìn ra, như chờ đợi điều gì. Bỗng nhiên đứa trẻ cất tiếng nói đầu tiên: Mẹ, mời sứ giả vào đây. Người mẹ sững sờ, sứ giả kinh ngạc, cả làng đều lặng đi trước tiếng nói đầu tiên của đứa trẻ lạ. Về bảo với nhà vua rèn cho ta một con ngựa sát, một thanh gươm sát, một áo giáp sắt và một nón sắt. Ta sẽ đánh đuổi giặc giữ nước cho dân. Sứ giả tâu vua, kể lại chuyện đứa trẻ lạ vừa cất tiếng nói. Cả triều đình lặng người suy nghĩ. Vua Hùng truyền lệnh trong đêm, rèn áo giáp sắt, ngựa sắt, gươm thiên, gửi trọn niềm tin vào đứa trẻ làng Giống. Cả lần rộn ràng bàn tán, người mang gạo, mang cơm, góp cho cậu bé kỳ lạ ấy. Cậu bé ăn khỏe lạ thường, mỗi bữa ăn no bằng cả làng gộp lại. Người mẹ nhìn con cao to thần kỳ, lòng vừa lo vừa tự hào, như hiểu rằng định mệnh đang đến gần. Cả kinh thành không ngủ, thợ rèn ngày đêm đổ mồ hôi, rèn giáp, đúc gươm theo lệnh vua. Áo giáp sắt đã hoàn thành, ánh lên giữa đêm như ngọn lửa của niềm tin. Từng mảnh sắt ráp lại thành hình, con ngựa sắt khổng lồ đã sẵn sàng mang linh khí của thần. Tráng chớm hôm sau, đoàn xe chở giáp và ngựa sắt rời kinh thành, hướng về ngôi làng nhỏ nơi cậu bé kỳ lạ đang chờ. Khi giáp sắt khoác lên vai, cậu bé đã hóa thành người anh hùng, ánh thép phản chiếu niềm tin của cả dân tộc.
Thanh gươm đầu tiên trong tay giống tỏa sáng như sấm, đá cũng vỡ đôi sức mạnh thần linh đã thức tỉnh. Ngựa sắt phun hơi đỏ rực, đôi mắt bừng lên như lửa thần, sẵn sàng cùng người anh hùng ra trận. Bà nắm lấy chân ngựa sắt không nói nên lời. Giống khẽ cúi đầu, ánh mắt chất chứa tình mẹ, tình dân tộc. Giống nói mẹ ở lại bình an, con đi vì nước, vì dân. Lời dặn ấy vang mãi trong lòng người Việt. Dân làng tiễn biệt, ai cũng rưng rưng nước mắt. Người mẹ già đứng lặng, nhìn theo bóng con trong khói sương buổi sớm. Giống vào kinh, cúi mình trước vua Hùng. Vị vua hiền nhìn chàng trai sắt thép mà lòng tràn hy vọng. Vua Hùng truyền lệnh cao cho giống quyền dẫn quân, vì dân trừ giặc. Trống đồng vội vàng, khí phách dân làng dân cuộn như sóng, gọi tên người anh hùng Giống. Ngựa sắt vượt sông, thuyền mọc lướt dòng, cờ tre phấp phới xẻ đường ra trận giữa sông núi quê nhà. Phía trước chiến trường khốc liệt, Giống siết chặt gươm thiền, ngựa sắt gầm vang, thôi khắc định mệnh đã đến. Từng nhịp trống dội xuống mặt đường, quân ân kéo dài như dòng bão tím, lay động cả những lũy tre ven chân núi. Ánh bình minh phủ lên mũ sắt bạc, thanh gươm rực sáng. Giống hô vang Ra trận! Đất chuyển mình, tiếng hô Xung phong! Tất cả cùng Giống đồng lòng đánh giặc cứu non sông. Trên cánh đồng tre hai màu cờ chia đôi, trống dậy, đất nghiêng, trời chuyển. Chỉ một nhịp thở nữa thôi, hai đạo quân lao vào lửa chiến. Gươm chạm gươm, lửa bốc khói văng, chiến trường rung chuyển. Giống lao thẳng vào trận tuyến, ngựa sắt phun lửa, đất trời rung. Giống tung gươm, chỉ một nhát, muôn quân địch bạc lùi. Từ giữa biển giáp tím, tướng Ân bước ra, lưới đao lạnh chỉ thẳng về phía Văn Lang. Hai lưỡi thép va nhau tóe lửa, hơi thở chiến trường nóng rực mặt người. Tiếng rạng vang trời, lưỡi gươm gãy đôi, nhưng ánh mắt Giống sáng rực hơn lửa thép. Gươm gãy, người anh hùng nhổ cả bụi tre, hóa đất trời thành binh khí. Giống nhổ tre, lửa cháy ngút trời, giáp sắt sáng rực, ngựa lao như sấm. Ngựa sắt rực hơi lửa, ngọn tre lóe sáng. Giống áp sát quật ngã thế đào tướng Ân. Một nhát tre như sấm, Giống giáng đòn, tướng Ân gục ngã. Chiến trường nhuộm sáng trong hơi lửa của người anh hùng. Sấm sét đổ vàng, tre bừng sáng như lửa trời. Giống hóa thân sức mạnh non sông, người và trời hòa làm một. Một nhát tre bừng lửa trời, quân Ân áo tím vỡ, đội hình tan tác, gục ngã, tháo chạy. Giặc cúi đầu xin hàng, đất trời lặng im giữa người anh hùng Văn Lang. Dân làng trói giặc, lòng người nhẹ như gió. Giống lặng, nhìn về núi Sóc Sơn. Giữa tro tàn, mẹ tìm được con. Không lời nào cất nổi nề, chỉ nước mắt hòa cùng nắng. Bà nắm tay con một lần cuối, rồi khẽ buông. Trong vàng sáng chiều, người anh hùng hướng về núi Sóc Sơn, nơi mây mở lối đón bước người bay lên. Sứ mệnh đã hoàn thành. Mặt trời rọi xuống, đất trời chứng giám cho người con đất Việt. Giống nâng đuốc, tre cháy sáng mở lối trời. Ngựa sắt phun lửa, gió bật thẳng trời cao.
Sấm sét vàng trời giống cưỡi ngựa sát bay thẳng lên mây, để lại vệt sáng giữa non sông. Dân làng quy lạy cảm ơn người anh hùng đất Việt. Trên mây trắng, tên thánh giống sáng như mặt trời buổi cuối ngày. Dân làng lập đền sóc, trồng lại tre xanh, mở lễ hội giống để tạ ơn thánh giống. Từ đó, thánh giống hóa thân vào hồn dân tộc, sống mãi cùng non sông Việt. Từ tre làng xưa của thánh giống, người Việt vẫn trồng tre, giữ hồn dân tộc qua bao thế hệ. Thánh giống không chỉ là huyền thoại, đó là tinh thần Việt Nam. Khi đất nước cần, người Việt cùng nhau đứng dậy. Ngọn lửa thánh giống không bao giờ tắt, vẫn cháy trong tim người Việt, soi đường cho tương lai dân tộc. Lịch sử lộ mặt. Một người, một dòng sông, một dấu mốc. Đánh một trận, mở một thời đại. Giờ khắc định mệnh, bạch đằng phán quyết. Rước rút, quân ta tiến. Trận chiến bạch đằng.